Vào một buổi chiều nắng nhẹ tại một sân golf ở bang Florida, một cánh quay tưởng chừng rất bình thường lại bất ngờ trở thành đề tài tranh cãi trên mạng xã hội. Người chia sẻ đoạn video có tên là Tanner, một trong số những người có mặt trực tiếp tại hiện trường hôm đó. Anh cho biết không chỉ mình anh mà tất cả những người trong nhóm đều tận mắt chứng kiến khoảnh khắc kỳ lạ xảy ra phía bên kia sân golf. What the hell? Trong đoạn clip được quay từ bên trong xe, có thể thấy một dáng người mặc đồ trắng đang di chuyển khá nhanh. Nhưng điều khiến mọi người sửng sốt là chỉ trong vài giây sau, hình dáng ấy đột ngột biến mất. Không có bóng đổ, không có bất kỳ ai xuất hiện ở gần vị trí đó. Cảnh quay lại được ghi vào giữa ban ngày với ánh sáng rất rõ, nên càng khiến nhiều người đặt ra câu hỏi. Ngay sau khi video được lan truyền, các ý kiến trái chiều bắt đầu xuất hiện. Một số người cho rằng đây là hiện tượng phản chiếu ánh sáng qua cửa kính xe. Có thể người đèn quay vô tình ghi lại hình ảnh của ai đó ở phía sau, và khi người đó khuất khỏi tầm nhìn, hình ảnh phản chiếu trên kính cũng biến mất ngay lập tức, tạo ra cảm giác như có thứ gì đó tan biến. Tuy nhiên, một số người khác phản bác giả thuyết này bởi góc quay hướng hoàn toàn ra phía trước sân golf và ánh sáng chiếu vào từ ngoài trời. Nếu đúng là phản chiếu thì hình ảnh ấy phải xuất hiện rõ nét trên toàn bộ mặt kính, chứ không thể riêng một khu vực nhỏ như trong video. Và đặc biệt hơn, chính những người có mặt tại hiện trường hôm đó đã xác nhận rằng họ đã nhìn thấy trực tiếp bằng mắt thường, chứ không phải qua màn hình máy quay. Vậy câu hỏi đặt ra là liệu đó có phải chỉ là một ảo ảnh ánh sáng, hay là một sự trùng hợp của nhiều yếu tố vật lý dẫn đến hình ảnh méo mó khiến chúng ta hiểu nhầm? Hoặc có thể đó là một khoảnh khắc chưa thể giải thích nhưng lại thật sự xảy ra giữa ban ngày trước mắt nhiều nhân chứng. Bạn nghĩ sao về cảnh quay này? Hãy để lại góc nhìn của bạn bên dưới nha. Biết đâu chính bạn là người đưa ra câu trả lời chính xác cho cảnh quay kỳ lạ đã khiến nhiều người bối rối trong những ngày qua. What the hell? Một cảnh quay cũ được chia sẻ cách đây hơn một thập kỷ bởi một thanh niên có biệt danh là Blackwood. Vào thời điểm đó không rõ nguyên nhân, nhưng bên trong phòng riêng của cậu ta liên tục xảy ra những điều kỳ lạ không thể giải thích. Đồ vật tự rơi rớt một cách bất thường. Một ngày nọ, tình trạng đáng lo ngại đó lại xảy ra và người thanh niên quyết định dùng máy quay ghi lại tất cả. Hey guys, it's Blackwood96 and I've been hearing some bumping noises upstairs, like right where my room is. I'm just gonna take a look at. Come on. Okay. Like, what the f was that? You guys hear that, right? Khi anh còn đứng bên ngoài phòng, từ bên trong phòng vang ra những tiếng động, thậm chí có cả âm thanh mơ hồ, giống như có người đang thì thầm điều gì đó. Đến khi bước hẳn vào trong, âm thanh kia giống như thu hút sự chú ý của cậu. Linh cảm có điều gì đó, cậu ta buộc miệng nói ra một yêu cầu, và điều kỳ lạ là lời mời gọi đó lập tức được đáp lại. Oh, can you do that again? Một cái ly được đặt vững trên bàn, bỗng tự di chuyển rơi xuống sàn, như thể có bàn tay vô hình vừa chạm vào nó.
Góc quay khi đó quá rõ, không có ai đứng gần, không có bất kỳ sợi dây nào hiện diện trong khung hình. Và điều khiến người xem rùng mình hơn cả là sự trùng hợp kỳ lạ. Những gì xảy ra dường như chỉ bắt đầu sau khi người thanh niên lên tiếng. Can you do that again? Với những người hoài nghi, họ vẫn tin chiếc ly có thể đã buộc sẵn vào dây và kéo xuống như một màn dàn dựng. Nhưng số khác lại cho rằng sự sợ hãi lộ rõ của nhân vật chính là bằng chứng cho thấy mọi thứ có thể rất thật. Và có một chi tiết nhỏ nhưng cực kỳ đáng lưu tâm. Đã hơn 10 năm trôi qua, trên trang cá nhân của anh ta, người thanh niên này chưa từng đăng thêm bất kỳ video nào về hiện tượng tương tự. Phải chăng khoảnh khắc ấy đã đủ khiến anh ta rời khỏi căn phòng và không bao giờ quay lại? Nếu đây chỉ là một trò đùa thì tại sao sau hơn một thập kỷ mọi dấu vết đều im bặt? Hay khoảnh khắc ấy đã để lại một điều gì đó khiến người thanh niên không dám đối mặt thêm một lần nào nữa? Bạn nghĩ sao? Đâu là sự thật phía sau cảnh quay này? Một màn dàn dựng thông minh hay là bằng chứng cho thấy có điều gì đó mà khoa học chưa thể lý giải? Hãy chia sẻ suy nghĩ của bạn bên dưới, vì rất có thể bạn chính là người giúp làm sáng tỏ bí ẩn này sau hơn 10 năm bị bỏ quên. Fuck. Vài tháng trước, một người dùng TikTok có tên là Sandra đã có chia sẻ một đoạn video ngắn ghi lại khoảnh khắc kỳ lạ xảy ra trong phòng ngủ của mình. Khác với những video đời thường khác trên trang cá nhân của Sandra, cảnh quay lần này khiến cộng đồng mạng đặc biệt chú ý vì những gì xảy ra trong đó dường như không thể lý giải bằng cách thông thường. Người phụ nữ chia sẻ rằng mẹ cô vừa qua đời vào tháng 3, để lại trong cô một khoảng trống rất lớn. Vài tuần sau sự kiện đau buồn ấy, những điều kỳ lạ bắt đầu xảy ra trong nhà, mà cụ thể là bên trong phòng ngủ của Sandra. Things that keep happening in my house since my mom passed away. Like why? I looked underneath the drawer, I looked behind it, there's nothing making it pop out. It seems like it's when I bring up my mom that something happens. Mom? Your cat's f***ing weird. Trong video có thể thấy một ngăn tủ chứa quần áo nằm trong góc phòng đột nhiên tự mở ra. Không có ai đứng gần, không có va chạm vật lý nào xảy ra. Và bản thân Sandra cũng đang đứng cầm máy quay từ xa. Sau khi ngăn tủ được đóng lại, điều kỳ lạ là chỉ vài giây sau, nó lại tiếp tục mở ra lần thứ hai. Lần này, ngay khoảnh khắc Sandra nhắc đến người mẹ đã mất. Mom? Your cat's f***ing weird. Theo lời cô chia sẻ, hiện tượng này đã xảy ra nhiều lần và đặc biệt là chỉ xảy ra mỗi khi cô nhắc hoặc nhớ đến mẹ mình. Cảnh quay đã nhanh chóng thu hút hàng trăm nghìn lượt xem và hàng trăm lượt bình luận trái chiều. Một số người cho rằng đây có thể là biểu hiện của sự liên kết tinh thần giữa hai mẹ con. Nhưng cũng có người cho rằng đó chỉ là sự trùng hợp ngẫu nhiên, chẳng hạn như do cơ chế đóng mở cửa tủ bị lỏng bản lề, hoặc do chênh lệch áp suất nhiệt giữa trong và ngoài ngăn tủ khiến nó bật ra. Dù vậy, có một điểm đáng chú ý, góc quay trong video rất rõ ràng, không có luồng gió hoặc tác động vật lý nào có thể quan sát được. Và nếu chỉ là một lỗi cơ học, tại sao sự việc lại xảy ra lặp đi lặp lại đúng vào thời điểm nhạy cảm như vậy? Bạn nghĩ cảnh quay này chỉ là sự trùng hợp tình cờ hay là một diễn biến nào đó đến từ mối liên kết thiêng liêng giữa hai mẹ con, điều mà khoa học vẫn chưa thể lý giải hết?
Hãy để lại ý kiến của bạn bên dưới phần bình luận, vì biết đâu chính bạn sẽ là người đưa ra câu trả lời chính xác nhé. Mom? Your cat's fucking weird. Vào khoảng hơn 2 giờ sáng, trong lúc đang làm nhiệm vụ, một nhân viên an ninh đã nhận được một cuộc gọi từ đồng nghiệp, người đang theo dõi hệ thống camera an ninh. Người đó thông báo ở khu vực gần nơi anh đang tuần tra, dường như có một người lạ đang lẻn vảng. Họ yêu cầu anh đến kiểm tra ngay. Và đây là toàn bộ cảnh quay được ghi lại bởi một camera an ninh gần đó. Rất kỳ lạ, không rõ vì sao lại có hiện tượng như vậy. Bởi nếu quan sát kỹ phản ứng của người bảo vệ, bạn sẽ thấy rõ có vẻ như anh ta đang nhìn thấy ai đó đứng bên kia bức tượng. Tuy nhiên, camera lại không ghi nhận được bất kỳ bóng dáng nào tại vị trí đó. Mọi chuyện càng trở nên khó hiểu hơn khi người bảo vệ bất ngờ bỏ chạy. Không rõ điều gì phía sau bức tường kia đã khiến anh ta mất đi sự bình tĩnh, điều vốn là tối quan trọng đối với bất kỳ nhân viên an ninh nào làm cả đêm. Không lâu sau đó, camera đã ghi lại được một sự xuất hiện đột ngột như từ hư không của một đôi chân màu xám đang bước vội xuống những bậc cầu thang rồi tan biến vào trong bóng tối. Đây cũng là chi tiết khiến cho người xem tranh luận nhiều nhất. Một số người tự hỏi vì sao chỉ có đôi chân và tại sao nó lại mang một màu xám lạnh lẽo như thể không thuộc về một người bình thường. Một số người cho rằng có thể do chất liệu quần người đó đang mặc là loại phản quang nhẹ hoặc có độ bắt sáng kém khiến camera ghi lại màu xám nhạt như vậy. Cũng có ý kiến cho rằng nếu có một người di chuyển quá nhanh hoặc đang bước từ vùng ánh sáng sang vùng tối thì camera có thể bị trải khung hình khiến hình ảnh bị mờ. Nó chỉ ghi lại được phần di chuyển rõ nhất là đôi chân. Nhưng với những người tin vào điều siêu nhiên, họ lại không thấy đó là ngẫu nhiên. Vì nếu đúng là người thật thì tại sao phần thân trên hoàn toàn không xuất hiện dù không có vật thể nào che khuất tầm nhìn camera? Và sự phản ứng của người bảo vệ cũng là một chi tiết kỳ lạ nhưng ít được nhắc đến. Cho đến thời điểm hiện tại, cảnh quay an ninh này vẫn đang tạo ra nhiều cuộc tranh luận. Nếu bạn nhận ra điều gì trong cảnh quay, bạn có thể chia sẻ nó dưới phần bình luận, vì biết đâu bạn chính là người sẽ đưa ra câu trả lời hợp lý nhất. Cảnh quay kỳ lạ này đã được một người phụ nữ tên là Matt giữ riêng tận 6 năm. Cô ấy không muốn cho người khác xem cảnh quay này vì một lý do. Bên trong nó dường như ẩn chứa điều gì đó khiến cô vô cùng bối rối. Matt cho biết khi đó cô có ghi hình người anh trai nằm dài bất tỉnh trên ghế sofa trước ngày đám cưới của anh ấy. Và vì muốn ghi lại khoảnh khắc vui vẻ trước ngày trọng đại của anh, nên Matt đã dùng điện thoại bắt tròn khoảnh khắc ấy. Nhưng mọi suy nghĩ của cô đã thay đổi khi camera điện thoại vô tình bắt được một thứ gì đó kỳ lạ thế này. Matt khẳng định vào thời điểm ghi hình chỉ có cô và anh trai trong nhà, không còn ai khác. Nhưng không rõ đây là gì lại đột ngột xuất hiện và biến mất không lâu sau đó ở cuối hành lang. Dĩ nhiên với tốc độ góc của cảnh quay, bạn khó có thể xác định được thứ đó. Nhưng khi làm đứng nó lại đúng góc quay này, bạn sẽ có được cái nhìn rõ và dễ đoán hơn. Nếu bạn cho rằng thứ đen ngòm đó giống như hình dáng của một người thì xin chúc mừng, bạn đã nằm trong số hơn 70% người xem cũng đoán như vậy. Vì dường như bóng đen ấy có thân mình, cánh tay và phần đầu, nhưng phần chân thì không, như thể nó đang lơ lửng trên không vậy. Và chỉ sau vài giây khi Matt lia camera trở lại, hình dáng kia đã không còn ở đó nữa.
Một người xem đã sử dụng công nghệ hiện đại làm rõ hình ảnh và áp dụng vào cảnh quay của Matt, và nó đã cho ra hình ảnh này. Dù đã có công nghệ hiện đại mô phỏng lại, nhưng hình ảnh kỳ lạ kia vẫn không có đôi chân. Một số người xem cho ý kiến rằng có thể đây là hiện tượng bóng tối bị kéo giãn do ánh sáng kém, hoặc là hiệu ứng Roland Shutter khi lia camera quá nhanh khiến vật thể bị biến dạng. Số khác thì nghi ngờ rằng đó có thể là cái bóng của một vật thể nào đó trong phòng, nhưng chính Matt khẳng định thời điểm đó trong nhà không còn ai khác ngoài cô và anh trai. Vậy theo bạn, điều gì thật sự đã xảy ra trong cảnh quay này? Một hiện tượng quang học ngẫu nhiên, một lỗi kỹ thuật từ camera, hay là điều gì đó đen tối đang cố chứng minh rằng họ có tồn tại? Hãy chia sẻ góc nhìn của bạn bên dưới, vì câu trả lời hợp lý nhất vẫn do bạn quyết định. Vào ngày 5 tháng 6 vừa qua, một đoạn video được ghi từ camera an ninh đã lan truyền trên mạng, gây ra hàng loạt cuộc tranh luận không dứt trong cộng đồng mạng quốc tế. Sự việc xảy ra vào khoảng hơn 1 giờ sáng tại một ngôi nhà ở bang California. Lúc bấy giờ, camera an ninh gắn trước hiên nhà đã vô tình ghi lại một khoảnh khắc cực kỳ kỳ lạ, và đây là toàn bộ cảnh quay của đêm hôm đó. Trong đoạn clip có thể thấy không gian khá yên tĩnh và sáng rõ, nhưng chỉ vài giây sau hình ảnh bỗng chớp sáng bất thường, và đúng vào khoảnh khắc ấy, ở góc phải dưới khung hình xuất hiện một hình ảnh lạ thoáng qua như một bóng trắng mờ nhạt. Cộng đồng mạng ngay lập tức chia làm hai luồng ý kiến trái chiều. Một số người tin rằng hình thù đó giống như một sinh vật, thậm chí có người còn ví nó giống như hình dáng người ngoài hành tinh. Số khác thì cho rằng đó chỉ là một con vật đi ngang góc khung hình, kết hợp với ánh đèn chớp sáng khiến hình dáng của nó bị biến dạng. Tuy nhiên, khi soi kỹ từng khung hình, có một số điểm bất thường. Thứ nhất, thứ kỳ lạ này chỉ xuất hiện đúng lúc ánh sáng chớp mạnh và biến mất ngay sau đó, khiến nhiều người nghi ngờ đây không phải là một con vật bình thường. Thứ hai, hình dạng không rõ nét nhưng lại có viền cong và phần thân mờ, không giống ánh sáng phản chiếu hay là vạch chuyển động từ xe cộ, huống chi lúc đó không hề có xe chạy qua. Và điều đáng chú ý nhất, góc quay này đủ ánh sáng, không hề có dấu hiệu chuyển sang chế độ hồng ngoại hay thiếu sáng, nên khó có thể giải thích là do hiệu ứng làm sai lệch màu sắc. Nhưng với những ai tin vào những điều siêu nhiên thì lại có một giả thuyết khác đáng chú ý. Nếu đây thật sự là một sinh vật hoặc một hiện tượng ngoài khả năng lý giải, thì phải chăng khi ánh sáng chớp lên đã vô tình soi thấy một thứ không thuộc về thế giới chúng ta? Tính đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa có ai đưa ra câu trả lời thuyết phục. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn nghĩ thứ kỳ lạ xuất hiện trong đoạn video là gì? Một hiện tượng quang học, một trò đùa được chỉnh sửa, hay là một khoảnh khắc camera vô tình ghi lại được điều gì đó vượt ra ngoài khả năng giải thích thông thường? Chính bạn sẽ là người đưa ra quyết định sau cùng. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.